Rồi, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người thiết bị kiểm tra các thiết bị điện tử trên ô tô sử dụng hệ thống kem bút để kích hoạt nguồn. Hôm nay là mình sẽ test trên đồng hồ Mercedes W222 nhé. Mode activated. Các bạn có thể thấy trên máy tính là các kem đang chạy. Tiếp theo là mình sẽ sử dụng máy tính. Bật on. Số máy. Phải. Rồi, sáng ra. Rồi, sẽ tắt hết. Battle mode activated.